Chào tất cả các bạn, hôm nay tiếng Trung.vn sẽ quay trở lại các bạn với chủ đề chấm phây chi. Chấm phây chi có nghĩa là đi máy bay. Các bạn luyện cùng mình. 我要预定2张下星期三到纽约的飞机票。我要预定 tôi muốn đặt 2 trang 2 tấm 下星期三 thứ tư tuần sau 到纽约的飞机票, tức là tôi muốn đặt 2 vé máy bay đi New York vào thứ tư tuần sau. Xia xin chi san có nghĩa là thứ tư tuần sau. Thứ năm tuần sau sẽ là gì? Xia xin chi sư, chủ nhật tuần sau. Xia xin chi thiên. Tương tự như vậy. Chúng ta đi tiếp. Sư tan trấn票 khái sư quán phản票. Sư tan trấn票là vé một chiều. Khái sư hay là quán phản票, vé khứ hồi. Ta có một cái từ đó từ khái sự. Trong câu hỏi thì các bạn sẽ dùng khái sự, còn câu khẳng định chúng ta dùng một từ khác là từ khua trưởng. Tôi ví dụ khái sự, nì ai của khái sư tha, anh yêu em hay yêu con ấy. Nì chư mán thậu, khái sư chư bao tử, anh ăn bánh bao chay hay ăn bánh bao. Thì còn câu khẳng định thì các bạn dùng khua trưởng. Ta ví dụ luôn, nì ai của khua trưởng tha tâu xính, anh yêu em hay yêu con đấy đều ok. Chúng ta sẽ đi tiếp. Quán phản票, quán phản票là vé khứ hồi. 我的座位靠窗口吗？我的座位靠窗口吗？ tức là cái vị trí ngồi của tôi nó có gần cửa sổ không? 你的座位靠窗口, cái vị trí ngồi của ông gần cửa sổ. 靠窗口, 靠 tức là dựa vào đâu đấy, gần cái gì đấy. 请问981次班机什么时候起飞？请问 xin hỏi 981次班机 tuyến máy bay số 981 什么时候起飞？什么时候 khi nào? 起飞 cất cánh. 2 điểm 2 giờ. 我应该几点钟到机场？我应该 tôi nên 几点钟 mấy giờ? 到机场 tới sân bay. Chúng ta tập lại. 我应该几点钟到机场？您最好在飞机起飞前1个小时到机场。您 ông 最好 tốt nhất 在飞机起飞前1个小时 trước khi máy bay nó cất cánh 1 tiếng đồng hồ.到机场 đến sân bay. Đây là lý thuyết thôi, còn thực hành thì chúng ta nên đến sớm trước 1 tiếng rưỡi 2 tiếng cho an toàn. Tại vì nhiều khi làm thủ tục mình lại là người nước ngoài, nó lầm khầm, mình không theo được các cái thủ tục của họ kịp là lỡ chuyến bay của mình, nên tốt nhất đến sớm là 2 个小时 前2个小时 2 tiếng trước khi nó chỉ phê, nó cất cánh. Chúng ta đi tiếp. 飞机能按时起飞吗？飞机能按时起飞吗？ máy bay nó có thể cất cánh đúng giờ không ạ? 由于天气关系, 由于 do 天气关系 ảnh hưởng của thời tiết, 要推迟半个小时, 要推迟半个小时 nó sẽ bị trễ khoảng độ nửa tiếng đồng hồ. Chúng ta tập lại. 由于天气关系要推迟半个小时。981次班机从哪个门上飞机？981次班機, cái máy bay số 981, chuyến bay số 981, chúng là cái mấn từ cửa nào sang飛機. Lên máy bay tức là mình phải có một cổng lên máy bay đúng không? Mình phải hỏi cái cổng đấy là cổng nào để mình ra ngồi mình chờ rồi lên cho nó đúng giờ. 981次班機从哪个门上飞机？请您到5号门等候。请您到5号门等候.请您xin ông到5号门, đến cửa cổng số 5 tầng khâu chờ đợi. Thường là chúng ta nên đến, ví dụ như là trên cái máy bay thì ở trên cái vé máy bay của chúng ta nó có ghi mấn, hoặc là tiếng Anh gọi là gate, là cổng số 8 8 giờ chẳng hạn, thì mình cứ 7 giờ 30 mình ngồi đấy là an toàn nhất, yên tâm nhất để cho nó không bị sự cố xảy ra. Chúng Bắc Kinh到纽约要飞行几个小时？从北京到纽约, từ Bắc Kinh cho đến New York
要飞行几个小时 cần phải bay mất bao tiếng đồng hồ 8个小时 8 tiếng 旅客们请注意 旅客们请注意 khách ạ xin hành khách chú ý 飞机就要起飞了 飞机就要起飞了 máy bay sắp cất cánh rồi 请大家系好安全带 请大家 xin mọi người 系好 thắt chặt 安全带 cái dây an toàn 请不要吸烟 请不要吸烟 không được hút thuốc 现在可以抽烟了吗 现在可以抽烟了吗 bây giờ thì hút thuốc được chưa 不可以 không được thường các chuyến bay là 不可以抽烟 trong cái chuyến bay là chúng ta không được hút thuốc 中途在什么地方降落 trung途trên đường bay 在什么地方 ở nơi nào 降落 nó có transit ở đâu không, nó có dừng tạm ở đâu không. Thái Quốc, Thái Lan. Thái Quốc, 现在飞行高度是多少 现在飞行高度是多少 现在hiện nay 飞行高度 ở độ cao bao nhiêu 是多少 hiện nay chúng ta đang bay ở độ cao bao nhiêu 现在飞行高度是多少 1 公里 1 km 1000 米 1000 mét 300 米 8000 mét vẫn ví dụ như thế. 请给我2杯冰咖啡 请给我 xin hãy cho tôi 2杯 2 ly 冰咖啡 tức là gì ạ? Cà phê đá. 旅客们 kính thưa các quý khách 再过5分钟 khoảng 5 phút nữa 就到纽约 là sẽ đến New York. 请大家整理好自己的行李 请大家 xin mọi người 整理好 sửa soạn 自己的行李 hành lý của mình. Chúng ta tập lại. 旅客们再过5分钟就到纽约了 请大家整理好自己的行李. Đó là tất cả những cái câu mà trên chuyến bay họ thường sử dụng và chúng ta phải nghe được và chúng ta phải hiểu được và chúng ta phải yêu cầu được. Ví dụ như là ở trên chuyến bay thì người ta có phục vụ đồ ăn đúng không? Đấy. Thế thì người ta sẽ đưa ra cho mình là mình要吃面条还是吃米饭 tức bạn muốn ăn cơm hay là muốn ăn mì sợi đúng không? 你要喝茶还是喝咖啡 bạn muốn uống trà hay là uống cà phê thì mình phải trả lời được đúng không? Ví dụ 我要喝咖啡 tôi muốn uống cà phê 我要喝茶 tôi muốn uống trà. Đấy là những cái kinh nghiệm khi mà chúng ta xử lý trên các chuyến bay là chúng ta chống phây chi đi máy bay. Trên đây tiếng Trung.vn vừa hướng dẫn cho các bạn được cái chủ đề này là đi máy bay bằng tiếng Trung. Các bạn cố gắng tập mà nghe lại 2 lần và tự làm cái clip giống như mình để gửi cho mình để mình sửa và chấm điểm cho các bạn. Ngoài ra thì vẫn là một bài viết tay với cái nội dung mà chúng ta vừa mới học. Để có thể mở rộng từ thì các bạn mua thêm quyển từ điển Việt Hán nữa ở tiếng Trung.vn với Lê Tân Học cũng có bán. Có một số bạn có hỏi là cái Facebook của thầy giáo là như thế nào, thì Facebook của tôi thì chính là Facebook gạch chéo facebook.com gạch chéo tiếng Trung.vn. Thì nếu mà có những thời gian rảnh thì mình có thể hỗ trợ thêm cho các bạn được thông qua cái Facebook đó, tiếng Trung.vn. Chúc các bạn học tiếng Trung thành công.